Dừng lại 3 giây nếu bạn đang kinh doanh bia tại Hà Nội, vì rất có thể bạn đang mất khách mỗi ngày mà không hề biết. 90% khách rời quán không phải vì giá cao, mà vì bàn bẩn, bi chạy lệch, mặt bỉ xuống cấp. Phấn bám dày, mồ hôi tích tụ lâu ngày khiến mặt bàn xù lên, đường bi sai lệch, trải nghiệm cực kỳ khó chịu. Khách có thể không nói ra, nhưng họ sẽ không quay lại lần thứ hai. Và đó là lý do bạn cần giặt bàn bia ngay hôm nay. Chỉ sau một lần vệ sinh chuyên sâu, bàn sạch như mới, mặt nỉ mượt, bi chạy chuẩn từng đường, không còn mùi hôi hay bụi bẩn. Đặc biệt, quy trình làm nhanh tại chỗ, không cần tháo bàn, không ảnh hưởng đến việc kinh doanh của bạn. Một khoản chi nhỏ nhưng đổi lại là trải nghiệm tốt hơn, giữ chân khách lâu hơn và tăng doanh thu rõ rệt. Chủ quán thông minh là người biết đầu tư đúng chỗ. Đừng để bàn bẩn làm mất khách mỗi ngày. Gọi ngay 0974 287 986 để được phục vụ nhanh chóng trên toàn Hà Nội.